đắt đó mọi người. Chào tất cả mọi người nha. Hôm nay mình tiếp tục đi máy cắt cho mọi người nha mọi người. Hiện tại mình đang đi nhập với 93 đang cập bến chuẩn bị máy chuẩn bị lên cắt lúa mọi người. Giờ hiện tại là cũng ra lại bạn lên máy nha mọi người. Giờ hiện tại máy đã cập bến nha mọi người. Chuẩn bị bỏ dây cẩu xuống mọi người. Máy kéo lên trước mọi người. Cây 93 cũng đang thả giặc về mọi người. Anh thả được giặc cái giặc này cũng cặp đường mương mọi người. Đây cây 93 Extra. Cây này cũng hàm cũng đã độ rồi nha mọi người. Dùng máy này chạy cũng khá là khủng luôn rồi. Cặp đường mương máy nó chỉ nghiêng qua bên không mọi người. Nhiều khi nó sạc đường mương rồi rớt xuống dưới đó mọi người. Thì máy cắt là nhiều khi mà gặp bắt lúng đó, rất là cực mọi người. mọi người. Có lẽ là sụp
Đường mương luôn rồi mọi người. Rồi nước bánh luôn rồi, hết lên luôn. Khu này khu đất lung luôn rồi. Mới thả nhạc thứ hai đã bị lúng rồi mọi người. Chứ mọi người đi xài đường mương á, lên không được. Rồi giờ video anh mới kéo là hỗ trợ của mọi người. Rồi lầy luôn, té đường mương luôn. Hiện tại giờ kêu anh mới kéo là giải cứu mọi người. Chú hỗ trợ mọi người, chạy tới cái 93 là mọi người. Mới kéo đi qua sắp tới rồi mọi người. Rồi qua tới cả tấm xích kéo lên mọi người. Dây xích rồi đang kéo rồi mọi người. Bây giờ hiện tại mới thả nhạc thứ hai là đi vớt đường mương mọi người.